đặt trọn niềm tin để bạn thân chụp ảnh. Chàng trai nhận cái kết chán chắn buồn nói: nghe thằng bạn bảo tao chụp ảnh đẹp lắm. Chàng trai bán tính bán nghi nhưng cũng không nghĩ gì nhiều. Mặc kệ trời có đang đổ mưa, thanh niên vẫn cố chấp đặt trọn niềm tin ra tạo vài kiểu boy đường phố với bộ đồ freestyle. Với chiếc visual không gốc chết của mình và tài nghệ của thằng bạn, chàng trai 3 phần tự tin, 7 phần chắc chắn sẽ có những con ảnh đẹp thân sâu. Thế nhưng khi xem lại kết quả thì sự thật lại khiến thanh niên rơi vào tuyệt vọng. Hey, I'm fine, Quintana. Quintana, neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Khả năng thì không có, nhưng độ tự tin thì có thừa của thằng bạn đã một bước tiễn cho tình bạn đi vào rạn nứt. Còn cộng đồng mạng sau khi xem xong đoạn clip thì đã không nhịn được mà cười đến đau ruột và để lại bình luận: làm dám chuẩn chỉnh vậy mà cũng không cứu nổi bộ ảnh, cứ tưởng sẽ thất vọng, ai ngờ tuyệt vọng. Dầm mưa hết mình, còn bạn chụp hình hết hồn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Nhớ nhấn đăng ký kênh Tin Ngắn 3 Phút để xem những video mới mỗi ngày nha.